Chào mừng các bạn quay trở lại kênh Thủ công Handmade. Hôm nay mình chia sẻ cách làm tranh hoa đơn giản từ vỏ long bia. Cách làm rất là đơn giản thôi, các bạn thử làm xem, sẽ rất là thú vị đấy. Nếu các bạn thích cách làm của mình và thích ý tưởng của mình thì các bạn chia sẻ cho mọi người cùng xem nhé. Rồi bây giờ thì bắt đầu thôi. Các bạn chuẩn bị một cái khung hình bằng giấy như thế này, có sẵn nền màu đen. Mình ở đây mình dùng nền vải đen, keo 502, súng bắn keo, keo nến, kéo. Dụng cụ bút này có thể xoắn được các họa tiết hoa văn. Bút dạ, bút chì, keo sữa và một số dụng cụ thủ công khác. Vỏ long bia thì các bạn cắt sẵn như thế này. Dây điện hỏng các bạn cắt khoảng 10 đoạn, 10 đến 15 cm dùng để làm cành hoa. Dây bạc lõi thép này dùng để quấn xung quanh dây điện. Giấy một mặt dùng để cắt những bông hoa mẫu. Các bạn cắt những hình vuông khoảng 5, 6, 7, 8 cm. Để có được bông hoa 5 cánh tròn và đều thì các bạn sẽ gấp và cắt giống như là gấp hình ngôi sao 5 cánh đó. Với ngôi sao 5 cánh thì các bạn sẽ cắt một đường thẳng, còn hình bông hoa thì các bạn sẽ cắt theo một vòng cung như thế này. Đấy thì sẽ tạo ra những cái cánh nó tròn đều như thế này. Thế thôi, còn với các cỡ khác thì các bạn cũng làm tương tự như thế nhé. Các bạn dùng bút dạ để vẽ các mẫu cánh hoa lên vỏ long bia. Rồi các bạn cắt ra nhé. Với mẫu 8 cm thì mình chỉ cần một bông thôi. Mẫu 7 cm thì mình cắt 4 bông. Mẫu 6 cm chúng cắt 4 bông. Và mẫu 5 cm mình cắt 4 bông. Và còn tùy theo sở thích trang trí của các bạn nhé, tùy các bạn nhé. Và theo gợi ý của các bạn thì mình đã sử dụng sơn xịt màu vàng nhũ đó để mình xịt thử lên 5 bông hoa, và mình sẽ kết hợp hai màu vàng và màu bạc, màu nguyên bản của vỏ long bia. Mình thấy nó cũng khá là đẹp, và mình đang có ý tưởng là một bức tranh sau mình sẽ xịt nguyên một màu vàng nhũ xem là cái hiệu quả của nó có thực sự sang chảnh hay không. Các bạn cùng theo dõi tiếp video nhé. Các bạn dùng bút để uốn cánh hoa lên cho mềm mại nha.
Rồi sau khi chuẩn bị xong tất cả thì các bạn sẽ sắp xếp những cánh hoa này, những họa tiết hoa văn sao cho nó hợp lý nhất. Rồi chúng ta sẽ dùng keo nến gắn vào nền, thế là xong thôi. Các bạn ơi, với cách trang trí bông hoa 5 cánh đơn giản như này mình nghĩ là ai cũng có thể làm được. Nếu mà các bạn thấy thích cái hướng dẫn của mình cũng như là video của mình thì các bạn hãy nhấn like và nhấn chia sẻ video cho mọi người cùng xem nhé. Hãy đăng ký kênh để trở thành thành viên để xem nhiều video hay hơn nữa và xem được những video mới nhất của kênh Thủ công Handmade. Mình rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của các bạn để mình làm được nhiều tranh đẹp hơn nữa, nhiều video hay hơn nữa. Và bây giờ thì mình xin cảm ơn và thân ái chào tạm biệt các bạn.